Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào quý Phật tử và các bạn. Giữa cuộc sống bộn bề lo toan, ta thường hay mải miết chạy theo những mong cầu vô tận. Nhưng có khi nào ta lặng mình lại sau một thời khóa niệm Phật để quán chiếu xem những công đức mà ta tích lũy ấy sẽ đi về đâu, sẽ mang lại lợi ích gì và nên làm gì với chúng? Hôm nay kính mời quý vị cùng lắng nghe bài chia sẻ lợi ích của sự hồi hướng sau khi niệm Phật, một chủ đề hết sức sâu sắc trong pháp môn tịnh độ, nơi Đức Phật A Di Đà luôn từ bi tiếp độ những ai có chí nguyện vãng sanh và chân thành niệm danh hiệu Ngài. Công đức sau khi niệm Phật không chỉ là kết quả của hành trì, mà còn là năng lực thanh tịnh hóa thân, khẩu, ý, giúp người tu tiến gần hơn với cảnh giới Tây Phương. Công đức ấy không thể nhìn thấy bằng mắt thường, nhưng chuyển hóa tâm linh vô cùng mạnh mẽ. Niệm Phật là gieo một hạt giống Bồ Đề vào tâm thức, và công đức là hoa trái từ hạt giống ấy, nuôi dưỡng cho trí tuệ phát sinh, phiền não tiêu trừ, nghiệp chướng mỏng dần. Một câu A Di Đà vang vọng, xua tan mây tối kiếp luân hồi. Từng lời Phật hiệu như trăng sáng, chiếu khắp tâm mê dẫn lối đời. Người chân thành niệm Phật, dù chỉ một câu cũng đã gieo nhân giải thoát. Và nếu biết hồi hướng, công đức ấy không chỉ lợi ích cho bản thân mà còn lan tỏa đến tất cả pháp giới. Khi một hành giả niệm danh hiệu Nam Mô A Di Đà Phật bằng tất cả tâm thành, thì ngay khoảnh khắc ấy công đức được sinh khởi. Đó là công đức thanh tịnh do thân, khẩu, ý đồng thời hướng thiện. Theo lời Phật dạy trong kinh điển, một niệm chân thành nơi danh hiệu Phật có thể tiêu trừ vô lượng nghiệp chướng và gieo trồng căn lành lớn lao. Niệm Phật không chỉ là xưng danh, mà còn là một sự giao cảm, hòa điều giữa tâm người và tâm Phật. Và chính trong quá trình này, ánh sáng trí tuệ và từ bi của Phật soi rọi vào tâm phàm phu, khiến cho sự mê mờ dần được rũ sạch và công đức từ đó hiển hiện. Một câu niệm Phật vang vang, tâm phàm thoát khỏi muôn ngàn trầm luân. Sen hồng hé nở trong tâm, đưa ta vượt thoát mê lầm thế gian. Hồi hướng theo nghĩa Phật học là quay trở lại và hướng về, quay lại với tất cả công đức ta đã tạo và hướng về mục tiêu cao thượng, lợi ích rộng lớn. Sau khi hành trì niệm Phật, dù là thời khóa ngắn hay dài, nếu chỉ tích công đức ấy cho riêng mình mà không hồi hướng, thì công đức sẽ như dòng nước trong chiếc ao nhỏ, không lan tỏa, không sinh trưởng, dễ vơi cạn. Ngược lại, nếu biết hồi hướng, thì công đức ấy sẽ như dòng sông đổ về biển cả, bao la, vô tận, tăng trưởng không ngừng. Phật dạy rằng, nếu người hành trì tu tập mà không có tâm hồi hướng, thì như người nấu ăn mà không biết múc ra, chỉ để đó mà chờ. Người ấy dù có công đức cũng khó thọ hưởng trọn vẹn. Công đức không giữ riêng mình, hồi tâm hướng khắp chúng sinh cõi trần, lợi mình lợi cả thế nhân, hoa sen nở giữa bụi trần u mê. Trong pháp môn tịnh độ, sau mỗi thời khóa niệm Phật, hành giả thường thực hiện các lời nguyện hồi hướng với 3 hình thức tiêu biểu. Hồi hướng vãng sanh. Trong pháp môn tịnh độ, mục tiêu tối thượng của người niệm Phật là vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc, nơi có Đức Phật A Di Đà và chư thánh chúng tiếp độ. Hồi hướng vãng sanh chính là chuyển toàn bộ công đức tu hành, niệm Phật, trì giới, làm lành hướng về mục tiêu đó, như dồn hết gió vào cánh buồm để thuyền vượt sông sinh tử. Hồi hướng vãng sanh không phải là ước nguyện trốn tránh cuộc đời, mà là tâm nguyện tha thiết được về nơi thánh tịnh để tiếp tục tu hành và độ sanh. Khi hồi hướng bằng lòng chân thành, kiên cố, người tu kết nối được với nguyện lực của Đức Phật A Di Đà, từ đó được tiếp dẫn lúc lâm chung. Niệm Phật một câu tâm an định, hồi hướng vãng sanh nguyện chí thành. Cực lạc xa mà gần gan tấc, một đời xả nghiệp thoát tử sinh. Người niệm Phật sau khi kết thúc thời khóa sẽ nguyện đem tất cả công đức ấy cầu sanh về Tây Phương Cực Lạc Quốc, nơi có Đức Phật A Di Đà, Quán Thế Âm Bồ Tát và Đại Thế Chí đang chờ.
Nguyện đem công đức tu hành hồi về tịnh độ lánh thành u mê. Hoa sen chờ sẵn lời thề, vãng sanh nương bóng từ bi Di Đà. Hồi hướng công đức cho tất cả chúng sanh trong 10 phương pháp giới là biểu hiện của tâm từ bi rộng lớn và hạnh nguyện của Bồ Tát. Khi chúng ta niệm Phật không chỉ vì mình mà còn vì muôn loài đang chìm đắm trong khổ đau sinh tử, thì công đức ấy trở nên vô lượng vô biên. Đức Phật dạy rằng một niệm tâm từ khởi soi khắp pháp giới, một niệm hồi hướng bao trùm 10 phương. Bằng cách đó chúng ta góp phần làm tăng trưởng thiện duyên cho tất cả hữu hình, khiến họ sớm có cơ hội gặp Phật Pháp và thoát khỏi luân hồi. Một lời niệm Phật dâng trọn lòng, gửi đến chúng sanh khắp cõi đồng. Nguyện ai đau khổ đều yên ổn, cùng vượt trần lao thoát bể hồng. Người phát tâm Bồ Đề rộng lớn sẽ hồi hướng công đức cho tất cả chúng sanh đang còn trong vòng luân hồi khổ đau, cầu cho họ sớm được giác ngộ, thoát khổ được vui, gieo duyên Phật Pháp và cùng nhau vãng sanh. Một niệm Phật nghìn tâm an, hồi công đức đến muôn vàn chúng sinh, chung nhau vượt biển tử sinh, Tây sang dắt bước về miền Tây phương. Người tu hành chân chánh luôn nhớ đến ân nghĩa và trách nhiệm. Họ dùng công đức niệm Phật hồi hướng cho cha mẹ hiện đời, cửu huyền thất tổ và cả những oan gia trái chủ, để giải oán kết hóa thù thành bạn. Nguyện cho cha mẹ bình yên, cửu huyền thất tổ siêu nhiên nhẹ nhàng, oan khiên thấu tỏ lòng vàng, đều cùng quy hướng Phật đàn từ bi. Trong giáo lý tịnh độ, việc hồi hướng không chỉ giới hạn ở bản thân người tu hành, mà còn là cách hóa giải nghiệp lực giữa mình và người khác, đặc biệt là oan gia trái chủ, những chúng sanh từng có oán kết với ta trong nhiều đời nhiều kiếp. Hồi hướng chính là gửi năng lượng từ bi và công đức thanh tịnh đến cho họ, cầu nguyện cho họ sớm lìa khổ được vui, hoan hỷ buông bỏ oán hận, cùng nhau kết duyên lành với Phật Pháp. Với người thân còn sống hay đã quá vãng, sự hồi hướng từ tâm chân thành có thể trợ duyên cho họ tiêu trừ nghiệp chướng, tăng trưởng phước báo và thậm chí khơi mở hạt giống Bồ Đề trong tâm thức. Hồi hướng công đức không làm mất công đức của ta, trái lại còn làm công đức ấy lan rộng, bền vững và mạnh mẽ hơn. Cũng giống như một ngọn nến có thể châm lửa cho hàng trăm ngọn nến khác mà không bị hao mòn. Nếu không hồi hướng, công đức dễ bị tiêu hao bởi những vọng tưởng, ngã mạn hoặc sự biến động của nghiệp lực. Nhưng khi hồi hướng đúng pháp, công đức ấy được đóng dấu, được gửi ngân hàng, không bị mất đi và sẽ đến lúc sinh quả. Hồi hướng giúp tâm không còn chấp trước vào ta, mà mở rộng ra với mọi loài. Đây chính là gốc rễ của Bồ Đề tâm, lòng yêu thương và cứu độ tất cả chúng sinh. Một niệm Phật ngàn ánh quang, chiếu soi tâm thức dịu dàng từ bi. Hồi tâm chẳng ngại cho đi, cho người cho cả chính mình thoát mê. Mỗi lần hồi hướng vãng sanh là một lần ta nhắc nhở tâm mình giữ chí nguyện tịnh độ, đồng thời kết duyên với 10 phương chư Phật, được các ngài gia hộ, được thiện tri thức dẫn dắt. Trong Kinh Quán Vô Lượng Thọ, Đức Phật dạy rằng hành giả phải phát Bồ Đề tâm, tu các thiện căn, nhất hướng chuyên niệm danh hiệu A Di Đà Phật, rồi hồi hướng nguyện vãng sanh về cực lạc. Trong Kinh Vô Lượng Thọ, Đức Phật nhấn mạnh rằng nếu người tu hành chỉ vun bồi công đức mà không phát nguyện hồi hướng, thì giống như gieo giống mà không tưới nước, khó mà có kết quả. Trong Kinh Hoa Nghiêm, Ngài Phổ Hiền Bồ Tát dạy 10 đại nguyện vương, trong đó nguyện cuối cùng là phổ giai hồi hướng, nghĩa là đem tất cả công đức tu hành hồi hướng đến khắp tất cả chúng sinh. Đức Phật cũng khuyên rằng dù là một việc thiện nhỏ như niệm một câu Phật hiệu, nếu biết phát tâm rộng lớn và hồi hướng thì công đức ấy sẽ không thể nghĩ bàn. Những lời dạy này nhấn mạnh rằng hồi hướng chính là sự hoàn thiện viên mãn cho mọi công hạnh, giúp chuyển công đức hữu lậu thành vô lậu và tạo duyên lành vững chắc trên con đường vãng sanh Tây phương. Một niệm từ tâm hồi hướng, trăm kiếp gieo giống Bồ Đề, công đức chẳng rơi vào mất, phước duyên vững bậc đề huề. Một vài cách hồi hướng mà bạn có thể thực hành. Sau khi thời khóa niệm Phật,
bạn có thể chắp tay trước bàn Phật hoặc trong tâm thành khẩn nói lên: nguyện đem công đức này hồi hướng cho cha mẹ hiện tiền, thân bằng quyến thuộc được bình an, hồi hướng cho cửu huyền thất tổ, ông bà cha mẹ đã khuất được siêu sinh tịnh độ, nguyện hồi hướng cho tất cả chúng sanh trong pháp giới đều nghe danh hiệu Phật A Di Đà mà phát tâm niệm Phật, và nhất là nguyện đem công đức này hồi hướng cầu sanh về Tây Phương Cực Lạc, sớm gặp Đức Phật A Di Đà. Nguyện này như nước nguồn sâu, tưới mát khổ cảnh nhuốm màu vô minh. Một lòng nhớ Phật quang minh, sen vàng nở giữa tâm linh thảnh thơi. Kính thưa quý vị và các bạn, niệm Phật là gieo hạt giống tỉnh thức vào tâm mình, nhưng nếu chỉ giữ riêng công đức ấy thì hạt giống kia khó lòng nảy mầm. Chính sự hồi hướng với lòng từ bi, rộng lượng và không chấp trước mới khiến cho hạt giống công đức ấy vươn mình thành cây, trổ hoa, kết trái trên hành trình về Tây Phương Cực Lạc. Xin nguyện đem tất cả công đức này sau mỗi thời niệm Phật luôn nhớ hồi hướng, để công đức ấy không chỉ là ánh sáng soi rọi bản thân mà còn là ngọn đèn dẫn đường cho muôn vạn chúng sanh đang bơ vơ giữa đêm dài sinh tử. Nam Mô A Di Đà Phật. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ đề, hết một báo thân này đồng sanh Cực Lạc quốc. Nam Mô Tây Phương Cực Lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật.